Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thi cuối kỳ. Những chữ trên bài thi lại biến thành màu đỏ như máu. Trên bài thi chỉ có một câu hỏi lớn: xin vui lòng tránh bị giáo viên giám sát đuổi theo và sống sót trong vòng 2 tiếng rưỡi. Giây tiếp theo, giáo viên giám sát trong lớp nụ cười kỳ lạ với chúng tôi. Kỳ thi cuối kỳ đầu tiên là kỳ thi tiếng Trung, văn là môn học tôi giỏi nhất. Trong khi tôi đang xoa tay chờ thi, khoảnh khắc vang lên nhưng lại phát hiện ra một chuyện lạ. Giáo viên giám thị vẫn chưa đến, nhưng người làm công, bài kiểm tra đã được đặt trên bục giảng. Điều đó gần như là không thể. Sớm thôi, mọi người đều phát hiện ra chỗ này không đúng. Sắp thi rồi. Giáo viên giám thị đâu? Đúng rồi, giáo viên đâu rồi? Không thể để chúng tôi tự gửi bài kiểm tra. Mọi người đừng vội, có lẽ giáo viên chỉ đi vệ sinh thôi. Vậy thì không thể nào cả hai giáo viên đều đi vệ sinh được. Ngay lúc này, có người đột nhiên hét lên. Mọi người nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng hoảng sợ phát hiện ngoài cửa sổ hoàn toàn thay đổi. Ban đầu đối diện phòng thi là một tòa nhà dạy học, nhưng bây giờ tòa nhà giảng dạy đã biến mất. Mắt thường có thể nhìn thấy bất kỳ tòa nhà nào, ngay cả cổng trường ở xa. Tất cả đều biến mất một cách kỳ lạ. Toàn bộ phòng thi một mình bị bao phủ trong một hiện vật. Cũng chính lúc này, chuông reng, hai giáo viên giám thị từ bên ngoài đi vào. Tư thế đi bộ của họ thống nhất một cách kỳ lạ, ngay cả bước chân cũng giống hệt nhau. Nhưng điều khiến tôi khó chịu nhất là khuôn mặt của họ. Khuôn mặt của họ màu sắc khủng khiếp, như thể ngâm trong nước quá lâu, sưng lên da xác chớp. Hai mắt phóng đại lồi ra ngoài, như thể giây tiếp theo, nhãn cầu có thể rơi ra khỏi hốc mắt. Đôi môi đỏ tươi thêm một chút. Tôi có một ý nghĩ rất đáng sợ. Hai người giám thị này không phải là người sống. Một trong những giáo viên hướng dẫn bước lên bục giảng, khuấy miệng cứng ngắc, giống như đang cố tỏ ra tử tế. Chào các bạn, kỳ thi bây giờ chính thức bắt đầu. Mọi người hãy giữ im lặng. Bây giờ phát bài cho mọi người. Khi cô ấy mở bài kiểm tra, tôi nhận thấy móng tay của cô ấy rất dài, hoàn toàn vượt quá phạm 6 của người bình thường. Có một số bụi bẩn màu đỏ sẫm ẩn trong móng tay, trông rất sốc. Biểu cảm trên mặt mọi người đều rất không tốt, thậm chí có những cô gái nhút nhát đã bắt đầu khạc nhổ. Bỏ đi, bài kiểm tra được gửi xuống. Nhưng trên đó chỉ có một dòng chữ lớn là màu đỏ máu. Mời các thí sinh chuẩn bị, sau 5 phút, hai giáo viên giám sát sẽ đuổi theo bạn. Xin vui lòng tránh bị giáo viên giám sát đuổi theo. Thời gian thi 2 tiếng rưỡi. Hãy cố gắng sống sót. Trong phòng thi lập tức náo động. Học sinh đứng lên hỏi giáo viên kiểm tra xem chuyện gì đang xảy ra. Giáo viên giám sát vẫn giữ nụ cười không thay đổi, chỉ lặp lại một câu: các thí sinh hãy chuẩn bị. Kỳ thi chính thức bắt đầu sau 5 phút nữa. Ủy viên thể thao Lục Kỳ không ngồi yên được nữa. Chắc là ai đó đang chơi khăm. Chúng ta chắc là bị đưa vào một chương trình lừa đảo nào đó rồi. Rất nhiều bạn học tin vào câu nói đùa liên tiếp vang vọng, nhưng tôi không nghĩ vậy. Trước hết, hôm nay là ngày thi cuối kỳ, không có vấn đề gì chương trình sẽ không lừa thí sinh. Và ngay cả khi đây là một trò chơi lừa, chương trình làm sao có thể có năng lực làm cho các tòa nhà xung quanh biến mất. Một cảm giác bất an mãnh liệt hiện lên trong lòng tôi. Tôi nhìn xuống, đã qua 1 phút rồi. Thời gian theo dõi trên màn hình chỉ còn 4 phút. Nụ cười trên khuôn mặt của hai giáo viên giám sát như thể muốn dẫn đến rễ sau tai rất rõ ràng, có vẻ như họ đang mong chờ điều gì đó. Tôi đứng dậy nói với các bạn học khác: mọi người bình tĩnh đi, tôi không nghĩ đây là một trò đùa. Bây giờ là thời gian bắt đầu đuổi theo, chỉ còn chưa đầy 4 phút, chúng ta nên tìm một nơi an toàn để trốn. Có người lập tức biểu thị không đồng ý, người phản đối là ủy viên học tập của chúng tôi. Cái gì? Chúng ta không thể rời khỏi phòng thi sau khi kỳ thi bắt đầu. Nếu đây là một bài kiểm tra chống lại chúng ta thì sao? Có lẽ chúng ta là quốc gia nào công nhận tài năng đặc biệt, cho nên mới được chỉ định vào một phòng thi. Lời của hắn. Ban đầu các thí sinh ở bên phe tôi muốn rời khỏi lớp lại do dự. Thời gian chỉ còn 3 phút. Không có thời gian để chậm trễ, tôi lập tức chạy ra khỏi phòng thi. Khi tôi chạy ra khỏi lớp học, nhìn thấy nhãn cầu của giáo viên hướng về phía tôi. Nghiêng tôi, phía sau tôi, hầu hết các bạn học vẫn theo tôi ra khỏi lớp. Chỉ có vài bạn học lẻ tẻ ở lại trong lớp học. Điều này bao gồm ủy viên học tập tư tư. Bây giờ để lại cho chúng tôi, không có thời gian để tìm một nơi an toàn để trốn. 3 phút. Các phòng thi khác trong tòa nhà giảng dạy trống rỗng, không có kết quả của bất kỳ thí sinh nào. Rõ ràng, trong tòa nhà này bây giờ chỉ còn lại chúng tôi và hai giáo viên giám sát kỳ thi kỳ lạ đó. Định trốn ở đâu? Sao nào? Cô gái không nói nhiều. Tống Điền hỏi tôi. Cô có vẻ bình tĩnh hơn nhiều so với những người khác. Bây giờ thời gian có hạn, nếu muốn chạy ra khỏi trường không thể. Phòng thi của chúng ta nằm trên tầng 5 của tòa nhà giảng dạy. Ống kính trái và phải của hành lang tầng 5 là lớp học, văn phòng và nhà vệ sinh. Nhưng trốn ở hai nơi này rất cần phòng thi. Dễ dàng là người đầu tiên được tìm thấy. Hầu hết các thí sinh không nghĩ đến điều này, đã bắt đầu chạy xuống lầu rồi. Nhưng trong 3 phút, không đủ để mọi người xuống tầng 1. Hầu hết mọi người chỉ có thể lựa chọn trốn ở tầng 3 hoặc tầng 4, một nơi cùng lúc giấu quá nhiều người. Nguy cơ bị tìm thấy cũng tăng lên rất nhiều. Tôi mở miệng nói, tôi đến phòng học tầng 5 văn phòng. Tống Điền gật đầu, cùng nhau như chúng tôi. Còn có hai chàng trai chọn văn phòng nữa. Tốc độ nhanh nhất của chúng tôi chạy đến văn phòng.
Cách bố trí văn phòng rất đơn giản, không có nhiều nơi để giấu người. Tôi dạo một vòng, cuối cùng chọn trốn sau cánh cửa. Đôi khi, nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Tống Điền trốn trong phòng tiện ích. Hai chàng trai còn lại, một người trốn dưới bàn làm việc, một người cuộn chân lại và trốn sau rèm cửa sổ. Bây giờ đếm ngược 5 phút vừa kết thúc rồi. Tôi nín thở, lắng nghe tiếng động bên ngoài. Lúc đầu bên ngoài im lặng như chớp, nhưng ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng hét chói tai. Tôi chưa bao giờ nghe thấy tiếng khóc thê thảm như vậy, giống như là gặp phải sự tra tấn khủng khiếp. Âm thanh này nghe như ác quỷ. Tiếng la hét kéo dài 5 phút mới dừng lại. Lần lượt lại có tiếng hét mới. Trái tim tôi trùng xuống. Khoảnh khắc tiếp theo, trong hành lang có tiếng chạy loạn nhịp. Cùng với tiếng hét, tiếng bước chân ngày càng gần văn phòng. Một cô gái xông vào, mặt cô ấy đầy nước mắt, thân sắc vô cùng kinh ngạc. Hắn chưa nói xong, nhưng giây tiếp theo, một cái rìu khổng lồ chém cô ta từ trên xuống dưới. Bùm, rất nhiều máu phun ra. Thi thể cô gái rơi xuống đất. Tôi cắn môi không dám phát ra âm thanh. Một giáo viên giám thị bước vào, dẫm lên xác cô gái. Áo sơ mi trắng hồng trên người cô ta gần như bị máu nhuộm thành màu đỏ sẫm. Giáo viên cầm một cái rìu khổng lồ. Nhìn khối lượng chắc là rìu gỗ hay gì đó. Máu vẫn còn nhỏ giọt trên rìu. Mắt cô ta đỏ tròn, dường như đang tìm kiếm nơi chúng tôi trốn. Lưng tôi đã đầy mồ hôi lạnh. Nhưng chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi họ tìm thấy nó. Giáo viên giám sát trả lời, thời gian của chúng tôi là 2 tiếng rưỡi, nhưng chỉ có một vài nơi chúng tôi có thể trốn. Theo tốc độ của cô ấy, chúng tôi không thể sống quá 2 tiếng rưỡi. Quy tắc này ngay từ đầu đã là chớt. Trừ khi phải có một cái gì đó cho phép chúng tôi sự sống còn. Trong khi tôi vẫn còn đang suy nghĩ, cậu bé trốn dưới bàn làm việc được tìm thấy. Hắn bị giáo viên giám thị trực tiếp kéo từ dưới lên. Cậu bé hét lên cầu xin hãy tha cho tôi. Nhà tôi có rất nhiều tiền. Nhưng hắn vẫn chưa nói hết lời cầu xin tha thứ. Bị rìu trực tiếp cắt đầu. Đầu cậu bé rơi xuống đất, lăn về phía chỗ tôi trốn. Giáo viên giám thị đều cứng nhắc 180 độ xoay lại. Tôi thậm chí còn nghe thấy âm thanh gãy xương đáng sợ. Những sợi lông trên cánh tay tôi dựng lên ngay lập tức. Tim đập mạnh. Nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt của giáo viên giám thị ngày càng sâu sắc. Đưa cổ về phía chỗ tôi đang trốn. Cổ dài ra đến mức gần như phóng đại. Đầu chậm rãi nhìn lại. Tim tôi đập nhanh như sắp rơi ra khỏi lồng ngực. Khi cô ấy nhìn vào mắt tôi nhìn thấy ánh sáng trong đôi mắt lồi đó. Khi may mắn. Đột nhiên, đài phát thanh của trường nói về các thí sinh, xin vui lòng chú ý. Hiện tại, kỳ thi đầu tiên chỉ có thời gian nghỉ giữa chừng. Thời gian nghỉ là 10 phút. Mời các thí sinh quay lại phòng thi nghỉ ngơi và đọc kỹ các quy tắc thi mới. Giáo viên giám thị dừng động tác, cô ấy đã trở lại như cũ, cho tôi thấy một nụ cười kỳ lạ, cả người tôi như bị ném ra khỏi nước. Đầy mồ hôi, tôi bước ra từ sau cánh cửa, giám sát, mắt cô ấy chuyển động theo tiếng cầu nhau của tôi, nhưng không có động thái đe dọa với tôi. Sau khi xác định không có nguy hiểm, tôi bảo Tống Điền và chàng trai trốn sau rèm cửa đi ra, trong không khí có mùi máu nồng nặc. Sau khi họ cẩn thận bước ra, nhìn thấy 2 thi thể trên mặt đất, sắc mặt trắng bệch nôn lên. Chúng ta cần quay lại phòng thi. Ở hành lang là mấy cái thi thể bị chặt không giống người. Máu gần như nhuộm đỏ cả hành lang. Tôi không thể tránh khỏi bước vào giày. Đôi giày canvas màu trắng ban đầu được nhuộm đỏ ngay lập tức. Cửa sổ, hành lang, tay vịn, tất cả đều là thịt vụn và dư lượng nội tạng người. Có những học sinh sống sót từ tầng dưới lần lượt đi lên. Một trong những cậu bé bị chặt tay, xì ra máu. Trên mặt ai cũng không có màu máu, chỉ có nỗi sợ hãi và bối rối của những người sống sót sau thảm họa. Tôi chạy nhanh nhất có thể đến nhà vệ sinh tầng 2. Tôi tưởng trốn ở tầng 2 là được rồi. Họ không xuống nhanh như vậy đâu. Nói chuyện là Lục Kỳ. Biểu cảm trên mặt Lục Kỳ rất khó xử. Hắn hít một hơi thật sâu, giống như đang kìm nén một loại sợ hãi nào đó. Chúng có thể bay. Tôi ngước mắt nhìn thấy Lục Kỳ. Bất kể chúng ta trốn ở tầng nào, sẽ gặp 2 giáo viên giám sát này. Lục Kỳ gật đầu. Hắn nói hắn đang trốn ở cuối phòng nam. Rồi hắn nghe thấy trong nhà vệ sinh có tiếng đập thình thịch, như cái gì đó, tiếng gõ trên mặt đất. Hắn nằm trên bồn cầu, hoàn toàn không dám lên tiếng. Sau một lúc, âm thanh biến mất, nhưng anh ấy cảm thấy đỉnh đầu trên đó có chất lỏng lạnh nhỏ giọt. Hắn nói lúc đó ngẩng đầu lên, nhìn thấy cái đầu dài của giáo viên giám thị đang ở phía trên cửa nhà vệ sinh, và chất lỏng nhỏ giọt đó là cây lau nhà trên tay cô ta. Nói chính xác là một cái đầu người. Cây lau nhà đang liên tục nhỏ giọt máu. Nữ sinh rõ ràng là vừa chết, vẻ mặt vẫn còn động lại trong khoảnh khắc sợ hãi nhất. Không ngờ radio lại đổ chuông. Lục Kỳ sợ hãi nói, tất cả chúng tôi đã nghe câu chuyện của anh ấy. Biểu cảm trên mặt càng ngày càng khó nhìn. Đếm gần đúng số người sống sót. Lớp chúng tôi có tổng cộng 45 học sinh tham gia kỳ thi, giờ chỉ còn 30 người. 15 người chết chỉ trong 15 phút. 7 thí sinh trở lại phòng thi ngay lúc này. Phía sau chúng tôi xuất hiện 2 giáo viên giám thị kia. Trên mặt họ vẫn còn những tấm ảnh. Nụ cười kỳ lạ không thay đổi. Mọi người nhìn chằm chằm vào họ, ánh mắt đầy hận thù. Nhưng không ai dám trái lệnh của giáo viên giám thị. Chúng tôi quay trở lại phòng thi. Các điểm châm cứu đang đến.
có nữ sinh trực tiếp phát ra tiếng hét. Đầu của Tư Tư bị treo trên quạt trần, đang va chạm với quạt trần. Bức tường của lớp học máu bắn tung tóe khắp nơi, ngoài ra còn có chân tay gãy. Học sinh còn lại trong lớp học bị lạm dụng tàn nhẫn hơn. Tức giận dâng lên trong lòng tôi. Họ đang cố tình phá hủy tuyến phòng thủ tâm lý của chúng tôi. Móng tay tôi cắm mạnh vào lòng bàn tay. Tôi phải sống sót. Mời các thí sinh đến bục nhận điện thoại di động của bạn. Điện thoại di động của chúng tôi được đặt gọn gàng trên bục. Nhiều thí sinh nhìn thấy điện thoại di động, trên mặt nhất thời lộ ra vẻ mặt kích động, nhưng biểu cảm trên mặt tôi lại nặng nề hơn. Họ sẽ không bao giờ tốt bụng để chúng tôi có thể liên lạc với thế giới bên ngoài. Cô gái đầu tiên nhận được điện thoại di động, trên mặt lộ ra vẻ thất vọng. Không có tín hiệu, mời các bạn cầm điện thoại di động của mình. Quay lại vị trí. Giáo viên kiểm tra mỉm cười và nói, chỗ ngồi của chúng tôi nó dính đầy máu, nhưng chỉ có bài kiểm tra hoàn toàn không đổi màu. Trên bài kiểm tra, bên dưới câu hỏi lớn đầu tiên có thêm một câu hỏi nhỏ. May mắn luôn chiếm phần lớn. Chúc mừng các thí sinh may mắn hoàn thành câu hỏi đầu tiên. Giọng nói lạnh lùng của máy móc trên radio lại vang lên. Bây giờ mời các thí sinh đọc kỹ câu hỏi phụ thứ hai. Câu hỏi thứ hai trên bài thi viết rõ ràng quy tắc. 1 phút sau, tất cả các ứng viên sẽ vào ủy chat group chat, sẽ mở vị trí chia sẻ bắt buộc. Bây giờ trong số các bạn, có một thí sinh đã chớp. Sau 15 phút, ứng cử viên này sẽ mở cửa cho tất cả mọi người. Tất cả thí sinh có thể chọn vũ khí, kể cả học sinh. Sau khi xem xong quy tắc thi, tôi ngạc nhiên, tôi đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía các bạn học quen thuộc xung quanh. Lớp chúng tôi là lớp trọng điểm của năm thứ 2 trung học. Quan hệ giữa bạn học mặc dù không tốt lắm, nhưng cũng có chuyện. Nhưng bây giờ câu hỏi thi lại nói rõ cho tôi biết, trong số chúng tôi có một người chớp. Sắc mặt của mọi người trông không được tốt lắm, không thể phán đoán được ai là thí sinh đã chớp. Tôi cắn mạnh vào môi dưới, cảm giác đau đớn. Để tôi bình tĩnh lại một chút, câu hỏi thứ hai rõ ràng hơn câu hỏi thứ nhất. Đây là để chúng tôi tự dứt nhau. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 11 giờ tối, cố vấn gửi tin nhắn trong nhóm nói rằng tất cả nhân viên đến phòng hoạt động họp, hủy bỏ tư cách lưu trú khi vắng mặt. Mọi người đều dám tức giận không dám nói, âm thầm trả lời đã biết. Chỉ có sự căng thẳng của phòng ngủ 202 mới gửi tin nhắn trực tiếp. Này, anh ta không đi. Vừa dứt xong người đang chuẩn bị chạy. Bởi vì ký túc xá căng thẳng, nhà trường hoàn toàn không có phòng cho học sinh cuối cấp, yêu cầu chúng tôi đi thực tập. Mấy người chúng tôi để thi tuyển sinh sau đại học. Nữ sinh dự định ở lại trường trong kỳ nghỉ hè, cũng là vất vả mới xin được ký túc xá. Sau đó chúng tôi được sắp xếp thống nhất trong tầng 2 của một tòa nhà ký túc xá. Cũng sắp xếp cố vấn kéo nhóm quản lý thống nhất. Có lẽ là nghỉ hè còn phải hắn làm việc, nhiệm vụ đặc biệt. Cứ để chúng tôi họp và đặt ra quy tắc cho chúng tôi. Không ngờ là lần này cuối cùng cũng có người vì hắn. Sự căng thẳng của 202, tôi nhớ là một cô bé hướng nội. Sao có thể đột nhiên vừa như vậy? Lúc đó tôi cứ tưởng nói cảm ơn. Chỉ là nếu cô ấy tức giận, tư vấn viên lập tức trả lời. Một bạn học khác trong 202 hỏi anh ta xem căng thẳng phát điên cái gì. Không muốn ở lại trường, nói thẳng là ngày mai sẽ cút đi. Một hồi lâu Từ Hàm cũng không trả lời. Tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Trên tầng 2 có 7 học sinh, chỉ có 202 trong số đó là 2 người sống cùng nhau. Bởi vì 2 người vốn là cùng một phòng ngủ. Nhân viên tư vấn sống cạnh sảnh hoạt động ở tầng 1, có phòng nghỉ ngơi tốt hơn phòng ngủ tập thể. Tôi sống ở 205, cách ký túc xá của anh ta. Lúc đó tôi còn muốn đi 202. Cũng may không nhiều như vậy, bởi vì Trương Lệ lại gửi tin nhắn. Bạn đoán xem tôi đã rớt ai? Tôi hiểu trong vài giây, bị sốc, cô ta đã rớt Từ Hàm. Các cố vấn cũng rất coi trọng kiến thức. Lập tức gửi một đoạn văn lớn trong nhóm. Các bạn học, xin vui lòng ở yên trong ký túc xá và khóa cửa sổ, để thông báo cho an ninh trường học và cảnh sát đồn cảnh sát. Trước khi họ đến, bất kỳ bạn học nào xin đừng ra ngoài. Tôi biết những gì Trương Lệ nói rất kỳ lạ, nhưng nhân viên tư vấn không lên lầu để xác nhận. Gọi cảnh sát có hơi quá kích động không? Nhưng chúng tôi sẽ sớm biết tại sao. Bởi vì nhân viên tư vấn lập tức gửi một tin nhắn riêng. Đây là tin nhắn riêng tư, nói chuyện trong nhóm không an toàn. Xin chú ý điện thoại của Trương Lệ, có thể không phải chính cô ta đang sử dụng. Tôi vội vàng gửi tin nhắn hỏi. Tôi không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tin nhắn tiếp theo của nhân viên tư vấn làm tôi sửng sốt. Tại sao tôi lại vội vàng tìm các bạn để họp? Có một tên buôn người chạy trốn gần chỗ chúng ta. Cảnh sát ngoài kia đang tìm hắn. Tôi hít một hơi khí lạnh. Cuối cùng cũng hiểu những gì nhân viên tư vấn nói có nghĩa là gì. Hắn nghi ngờ rằng Trương Lệ đã bị rớt. Bây giờ cầm điện thoại di động gửi WeChat là tội phạm. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ. Cũng may, tôi thường cẩn thận hơn. Tất cả đều bị khóa. Ban công cũng được niêm phong. Cửa sổ chống trộm là an toàn. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Gửi tin nhắn hỏi cố vấn khi nào cảnh sát đến. Nhân viên tư vấn trả lời tôi rằng nhân viên bảo vệ cũng vẫn còn đang làm nhiệm vụ, sẽ trở về cùng với cảnh sát đồn cảnh sát trường nội trú. 10 phút nữa là đến ký túc xá, cửa đã đóng từ lâu rồi. Hắn không còn nơi nào để chạy. Bạn chỉ cần khóa cửa ra vào và cửa sổ. Nhìn thấy tin nhắn này tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Cảnh sát đến thì sẽ ổn thôi. Nhưng tôi cũng rất lo lắng về sự căng thẳng và Từ Hàm. Mặc dù tôi không quen với họ, nhưng dù sao cũng là quen biết. Không, tôi đột nhiên nhận ra mọi thứ rất trái ngược. Nếu thật sự có tội phạm,
Cầm điện thoại căng thẳng. Vậy tại sao anh ta lại gửi WeChat để lộ bản thân? Biết rằng nhân viên tư vấn sẽ gọi cảnh sát ngay lập tức, hắn không có lý do gì để làm vậy. Chủ động đột nhập rồi. Mục đích duy nhất của việc đóng cửa ký túc xá chắc là che dấu vết. Tuyệt đối không thể chủ động phơi bày bản thân. Ngay khi tôi không hiểu, điện thoại lại bật ra một cái WeChat. Bạn có nhận thấy nhân viên tư vấn nói dối không? Tôi vội vàng trả lại tin nhắn. Mới nhìn rõ gửi tin nhắn cho tôi là 207 Hải Di. Sau khi tin nhắn được gửi đi, Hải Di không trả lời tôi mà là lập tức gọi điện thoại đến đây. Tôi cũng không do dự, tôi trả lời ngay. Vừa bấm nút mở cuộc gọi thoại, tôi đã nghe thấy giọng của Hải Di. Đó là lý do bạn dám nghe điện thoại của tôi. Bạn là Trần Tiểu Bối phải không? Tôi trả lời ngay lập tức. Đó chắc chắn là tôi. Khoan đã, ý bạn là cố vấn, anh ấy đúng. Cố vấn sẽ không nghe điện thoại của tôi. Tôi nghi ngờ anh ta không phải là cố vấn. Tôi vội vàng tiếp tục hỏi, không nghe điện thoại cũng không nhất định có thể phán đoán như vậy. Hải Di giải thích. Tôi lên mạng kiểm tra thông báo của cục công an gần đó, không có gì cả. Tin tức về những kẻ buôn người đang chạy trốn. Có thể là đang điều tra không? Cho nên không tiện tiết lộ cho công chúng. Hải Di nói là không thể. Đặc biệt là trường đại học. Nếu có tội phạm ở gần đó, vậy thì các lãnh đạo nhà trường đã trở lại báo động từ lâu rồi. Làm sao có thể để một cố vấn nhỏ xử lý được? Từ khía cạnh này, những gì anh ấy nói có lý. Tôi cũng không chắc chuyện gì đã xảy ra. Cho nên tôi còn phải xác nhận sự an toàn của các bạn học khác. Tạm thời, cố vấn Trương Lệ từ Hàm họ gửi WeChat. Đừng tin một lời nào, hiểu không? Tôi chỉ có thể trả lời ok, không thành vấn đề. Anh ta cũng cúp điện thoại. Nhưng cảm giác bất hòa càng nặng nề hơn, đặc biệt là khi nói rằng cố vấn có vấn đề. Bởi vì nếu anh ấy có vấn đề, vậy tại sao anh ta lại nhìn chằm chằm vào chúng ta, khóa cửa ra vào và cửa sổ? Trong khi chờ tin tức của Hải Dực, tôi cũng có thể gọi cảnh sát 110. Toàn bộ quá trình rất suôn sẻ. Sau khi kể lại tất cả các tình huống, đầu dây bên kia nói sắp tới sẽ có cảnh sát đến điều tra. Nhưng điều duy nhất tôi phải làm là tự bảo vệ mình. Cho nên lúc đó tôi cũng không quá sợ hãi. Bởi vì trong phòng ngủ đèn rất nhiều, tôi đã bật nhà vệ sinh và cả đèn ban công. Hơn nữa bởi vì tín hiệu mạng điện thoại di động đầy đủ, tôi có thể tự do liên lạc với thế giới bên ngoài. Không có lý do gì để sợ. Mặc dù mọi thứ có chút kỳ lạ, nhưng tôi tin rằng khi cảnh sát đến, mọi thứ sẽ có một lời giải thích hợp lý. Cho dù đó là cố vấn hay Trương Lệ từ Hàm, hoặc là tội phạm không biết có tồn tại hay không, luôn có một sự thật. Nhanh lên, tôi đợi tin nhắn của Hải Di trước. Anh ta trực tiếp kéo một nhóm WeChat và nói bên trong, ngoài cố vấn và 202 bạn học, mọi người khác đều có thể liên lạc và nói chuyện. Cho nên tôi kéo nhóm này trước khi cảnh sát đến. Có tình huống gì bạn có thể thông báo cho nhau. Tôi nhìn những người trò chuyện nhóm. Đúng là ngoại trừ Trương Lệ từ Hàm, 5 người còn lại đều ở bên trong. Mọi người bắt đầu động viên nhau. Và mọi người đều báo cảnh sát. Lý do vụ án không thể còn có chuyện gì lớn nữa. Cho đến khi 208 Lưu Tiểu Mai đột nhiên gửi một tin nhắn lạ. Vừa rồi ban công hình như có nhiều thứ đi qua rồi. Đi về phía bạn Hải Di. Hải Di là 207. Nói cách khác, Lưu Tiểu Mai nói có cái gì đó trong quá khứ. Nó đến theo hướng tôi 205. Sớm thôi, Hải Di cũng gửi một tin nhắn. Của thật có một cái bóng đen. Nhưng trong nháy mắt, tôi không thấy rõ. Bối, xem nó là gì nhé. Họ nói vậy. Tôi không thể không bước vài bước về phía ban công. Từ xa tôi có thể nhìn thấy hàng rào chống trộm ở ban công. Thoạt nhìn hình như cũng không có vấn đề gì. Có thể là một con chim bay qua làm họ sợ. Tôi đang chuẩn bị đổ máy lại tin nhắn. Trong khoảnh khắc cúi đầu, nhìn thấy vị trí dưới cùng của hàng rào chống trộm. Có một người từ dưới lên. Một đầu người, mái tóc dài bồng bềnh của hắn che gần nửa khuôn mặt. Hai đôi mắt đen to như của bóng bàn. Không có da được bao phủ bởi tóc. Dưới ánh đèn ban công trông rất nhợt nhạt. Trong khoảnh khắc tôi nhìn hắn đột nhiên mở miệng cười với tôi. Miệng của hắn nứt đến vị trí gần cằm. Tôi sợ hãi liên tục lùi lại. Anh ta giống như một người, nhưng lại hoàn toàn không giống người. Sau khi tôi nhìn nhau và mỉm cười, anh ấy lùi lại, trực tiếp biến mất. Tôi đã bị sốc. Tôi không hiểu mình đã thấy gì. Có phải là người không? Bởi vì tôi ở đây là tầng 2. Con người có thể leo lên, nhưng mà người sao có thể lớn lên đáng sợ như vậy? Tôi vội vàng cầm điện thoại lên. Trong nhóm đã nói chuyện này, đột nhiên họ bàn tán. Lúc đầu còn nghi ngờ tôi có nhìn nhầm không, nhưng dần dần họ cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Cuộc thảo luận bắt đầu đi theo hướng kỳ lạ. Đặc biệt là Lưu Tiểu Mai 208. Hắn là người đầu tiên phát hiện bóng đen bên ngoài ban công. Hắn nói hắn có một dự đoán không tốt lắm. Suy đoán này hoàn toàn phù hợp với những gì đang xảy ra. Hắn cũng nói từng câu một. Các bạn biết không, thần núi không? Nghe nói đây là do thần núi nuôi dưỡng. Nhưng nếu thoát khỏi sự khống chế của thần núi, sẽ xuống núi hại người. Chúng thường trông giống như khỉ, nhưng có khả năng thay đổi. Không chỉ có thể biến thành hình người, nó có thể khiến chúng ta bị ảo giác và dùng nó để tách từng người một và phá vỡ từng người một. Tôi đang nghĩ về những gì hắn gửi đi. Ngoài ra còn có cố vấn Trương Lệ từ Hàm mất liên lạc. Nhưng thứ này có thể là bởi vì có ma quái đang làm không? Sau khi Lưu Tiểu Mai nói xong, mọi người im lặng một lúc.
Bởi vì điều này vượt quá sự hiểu biết của chúng tôi. Hơn nữa chúng tôi đều là sinh viên. Theo nguyên tắc không nên tin những điều này. Nhưng điều khiến tôi dao động là tôi không thể giải thích những gì tôi vừa nhìn thấy. Vào lúc này, Phi của 211 yếu ớt gửi một tin nhắn. Có nghĩa là, đề phòng, nếu không chúng ta sẽ đến với nhau. 209 lại có chút do dự. Nhưng, lỡ là lúc này gặp phải người xấu thì sao? Hai người bắt đầu bạn một câu, tôi thảo luận từng câu một. Những người khác đều im lặng. Tôi cũng đang suy nghĩ, tôi luôn cảm thấy mọi thứ có chút không gần đây. Ngay lúc này, trên WeChat của tôi lại xuất hiện một cái. Tư vấn viên gửi, thông tin của tôi, cảnh sát đến điều tra đã liên lạc với tôi rồi. Họ sẽ đến trong vòng 10 phút nữa. Đến lúc đó tôi sẽ gửi cùng họ. Tìm kiếm toàn bộ ký túc xá, cố gắng tìm đường xuống của Trương Lệ và Tử Hàm. Xin các bạn bình tĩnh một chút, tiếp tục khóa cửa sổ, đừng ra ngoài. Rõ ràng đây là tin nhắn của cố vấn. Sự chú ý của tôi bị thu hút bởi thông điệp này. Câu hỏi đó lại hiện lên trong đầu tôi. Nếu đúng như lời Hải Di nói, cố vấn có vấn đề, vậy tại sao anh ấy lại nhấn mạnh một lần nữa? Hãy khóa cửa ra vào và cửa sổ. Hơn nữa hắn còn trực tiếp đề cập một điểm trong tin nhắn. Hắn nói chuyện với cảnh sát. Nhưng Hải Di lại nói, cố vấn không muốn nghe điện thoại. Điều này khá mâu thuẫn. Nghĩ đến đây, tôi không thể không nhìn vào hộp thoại của cố vấn hướng dẫn, nhấn vào cuộc gọi thoại. Trường hợp, nhưng điều tôi không ngờ là anh ta lại kết nối ngay lập tức. Giọng nói quen thuộc cũng phát ra từ điện thoại. Bối, chắc là bạn đã nhận được tin nhắn rồi. Có tình huống gì không? Tôi bị lừa. Ngạc nhiên một lát tôi mới hỏi, xin hỏi bạn học Hải gì? Hắn có gọi cho bạn không? Nhân viên tư vấn dừng một chút, trả lời, không có. Có chuyện gì xảy ra với anh ta không? Lúc đó tôi biết, chắc hẳn có kẻ nói dối giữa nhân viên tư vấn và Hải Di. Có thể là cố vấn. Cố ý không trả lời điện thoại của Hải Di. Nhưng lý do tôi không đoán được, bởi vì Hải Di đã nói chuyện với tôi. Anh ấy là người thật. Cũng có thể là Hải Di không hề gọi cho cố vấn hướng dẫn. Hắn đang nói dối tôi về nguyên nhân, có lẽ trong cuộc trò chuyện nhóm mới đó, trước khi biết ai đang nói dối. Tôi không dám nói những gì đang xảy ra. Nói hết với nhân viên tư vấn, tôi chỉ nói chuyện với anh ta vài câu. Nói tôi vội vàng, sợ hãi, lo lắng cho bạn học nên mới hỏi. Và hắn, chắc là đang bận rộn và lo lắng, không nhận ra tôi đang ở đâu. Sau đó chúng tôi kết thúc cuộc gọi. Tôi bấm trở lại nhóm mới đó. Bên trong đã thảo luận hàng chục tin nhắn rồi. Và họ đã đi đến kết luận rằng cùng nhau. Trong ký túc xá của 211, điều này có nghĩa là tôi phải chơi nóng. Đi ra ngoài, họ đã quyết định làm như vậy rồi. Không còn chỗ để thảo luận. Tôi đã xem lịch sử trò chuyện. Trong đó 209. Lúc đầu tôi không đồng ý với đề nghị nhưng này, anh ta đã bị thuyết phục. Tôi bấm vào ảnh đại diện của anh ấy qua trò chuyện nhóm. Tôi chỉ muốn tìm anh ta. Không ngờ thao tác đơn giản này, nó khiến tôi phát hiện ra một điều đáng sợ hơn. Sau khi nhấp vào ảnh đại diện của anh ấy, tôi không thể gửi tin nhắn cho anh ấy, mà là gợi ý tôi muốn kết bạn với anh ta. Chuyện gì vậy? Rõ ràng tôi đã kết bạn với anh ấy từ lâu rồi. Tôi có nhiều bạn bè, chẳng lẽ nói cái này không phải là lỗ giao? Tôi chỉ cảm thấy lưng lạnh. Tôi gửi lại yêu cầu kết bạn. Trong khi chờ anh ấy thông qua, tôi nhấp vào ảnh đại diện từng cái một từ nhóm. Xuất hiện vẫn là giao diện giống hệt nhau. Không ai trong số họ là bạn của tôi. Tất cả đều là số giả. Đó là khi tôi nhận ra mình bị đá ra khỏi cuộc trò chuyện nhóm. Lúc đó da đầu tôi tê hết cả lên. Nếu không phải cố vấn gửi tin nhắn, có lẽ tôi sẽ bị họ mang đi. Mở cửa ký túc xá và đi về phía ký túc xá 211. Suy nghĩ rất sợ, nhưng điều tôi không hiểu là Hải Di thực sự là Hải Di. Chúng tôi cũng nói chuyện điện thoại. Tại sao anh ta lại kéo một nhóm như vậy đi lừa tôi ra ngoài? Nếu nói điện thoại di động của Trương Lệ là bị kẻ xấu lấy đi, vậy tình huống là gì? Ngay khi tôi vô cùng bối rối, những điều tồi tệ hơn xảy ra. Đột nhiên tất cả đèn tắt. Vài giây sau, bởi vì ánh sáng trên màn hình điện thoại, tôi mới quen với bóng tối này. Mất điện rồi. Điều đó không có nghĩa là mọi thứ nó đang đi theo hướng tồi tệ hơn. Chuyện gì đã xảy ra? Có phạm tội không? Trương Lệ và Tử Hàm đã đi đâu? Vẫn có anh Phiêu. Nếu không, những sinh vật đi qua ban công là gì? Ngoài ra, chuyện gì đang xảy ra với Hải Di? Tại sao anh ta lại lừa tôi ra ngoài? Thậm chí còn không tiếc xây dựng một đống ếch WeChat. Nghĩ đến đây, tôi mở WeChat cho ngoại trừ Trương Lệ, ngoài Tử Hàm, Hải Di, tất cả bạn học đều gửi một tin nhắn. Hải Di có liên lạc với bạn không? Trong quá trình chờ đợi câu trả lời, tư vấn viên cũng gửi tin nhắn kịp thời. Các bạn đừng sợ, tôi vẫn giữ liên lạc với cảnh sát. Sắp đến rồi, nguyên nhân tạm thời tôi cũng không tiện đi tìm hiểu. Xin các vị nhất định phải khóa cửa ra vào và cửa sổ, đừng ra ngoài. Tôi hoàn toàn tin rằng cố vấn không phải là người xấu, bởi vì anh ấy luôn ở đó. Nhấn mạnh để chúng tôi khóa cửa ra vào và cửa sổ. Tôi sẽ gọi cho anh ấy, thú nhận những gì vừa xảy ra, xem hắn có manh mối gì không. Nhưng ngay lúc này, điều khiến tôi khó hiểu là Hải Di lại gọi điện thoại. Rõ ràng là đang bị tôi phát hiện. Sau khi trong nhóm đều là bạn học giả, anh ta giận dữ đuổi tôi đi. Tôi còn chưa kịp chất vấn anh ta, hắn còn dám gọi vì tò mò. Tôi nghe máy rồi, không đợi tôi nói gì cả, hắn lại bí ẩn nói ra một đoạn dài. Nghe tôi này,
Tôi thật sự không cố ý nói dối bạn. Nhưng bạn phải nhớ những gì tôi nói. Thế giới bạn đang sống không phải là thế giới thực. Không có ý gì cả. Tôi cũng không phải là Hải Di. Tôi chỉ có thể liên lạc với bạn thông qua Hải Di. Và điều duy nhất có thể giúp bạn thoát khỏi thế giới ảo tưởng, thoát ra, chỉ cần mở cửa ký túc xá và đi ra ngoài. Hãy nhớ trước 3 giờ sáng. Giờ bạn có thể không tin tôi, nhưng bạn phải nhớ điều này. Bởi vì từ từ, bạn nhất định sẽ tin tôi. Tôi không có nhiều thời gian. Ngay khi tôi đang nghe trong mây mù, hắn vừa cúp điện thoại. Chuyện gì vậy? Ngay cả hư cấu, thế giới ảo tưởng, thật là giả tạo. Hắn vẫn muốn tôi mở cửa phòng ngủ. Nhưng tôi không hiểu, tại sao cũng đặt ra giới hạn 3 giờ sáng. Tôi vô thức nhìn thời gian, đã 12 giờ rưỡi rồi. Dù nhìn từ góc độ nào, mở cửa ký túc xá cũng không phải là chuyện lý trí. Tất cả những gì tôi phải làm là đợi cảnh sát đến, tìm hiểu chuyện gì đang xảy ra ở đây. Kiểm tra xem có tội phạm không, tìm hiểu xem Trương Lệ và Tử Hàm đã đi đâu. Thậm chí tìm hiểu xem tại sao Hải Di lại nói dối tôi, hơn nữa còn dùng lý do kỳ lạ như vậy để lừa tôi. Vì vậy, tôi vẫn phải làm điều này. Tôi phải nói với nhân viên tư vấn mọi thứ về Hải Di. Nhưng sau khi cúp điện thoại, WeChat lại không mở ra được. Tôi mở ra xem, tất cả đều là họ trả lời tin nhắn của tôi. Đều nói chưa từng bị Hải Di tìm một mình, ngoại trừ 209. Lộ Giao. Nội dung anh ấy trả lời tôi là anh ấy đã tìm tôi. Tôi tin anh ấy. Tôi muốn mở cửa xem, đừng quá mạo hiểm. Tôi không nghĩ, cứ trực tiếp gửi tin nhắn này đi. Nhưng Lộ Giao lại không trả lời. Khẩn cấp, tôi sẽ gọi cho cố vấn ngay. Hắn cũng lập tức kết nối. Tôi ưu tiên nói với anh ta về Lộ Giao. Anh ấy nói gọi cho bên kia ngay lập tức. Sau khi cúp điện thoại, tôi lo lắng chờ đợi. Sau đó tôi thấy Lộ Giao. Tôi mở một khe cửa, nhìn thấy một bóng đen bên ngoài thừa cân. Tôi sẽ đóng cửa ngay. Quá nguy hiểm. Cái kia căn bản không biết có phải là người hay không. Giáo viên tư vấn cũng gọi cho tôi. Cảm ơn đã nhắc nhở tôi. Nếu không tôi suýt chết. Xem thông tin này, mặc dù toàn thân nổi da gà đều lên rồi, nhưng biết anh ấy không sao, vẫn là thở dài. Đồng thời tôi cũng hoàn toàn chắc chắn Hải Di đang nói dối chúng tôi, bởi vì anh ta nói là mở cửa ký túc xá để rời khỏi thế giới ảo tưởng này hay gì đó. Nhưng Lộ Giao đã mở rồi. Ngoài việc suýt gặp nguy hiểm, không có gì xảy ra cả. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ hắn là bị cái gì không sạch sẽ, bị chiếm hữu rồi? Tôi lại nhớ ra ngoài ban công, một thứ vô danh trong quá khứ. Ngay lúc này, điện thoại của cố vấn lại đến rồi. Hắn trực tiếp nói Hải Di đã không liên lạc được. Tôi không thể hiểu anh ta đang làm gì. Nhưng anh ấy là người thứ ba không thể liên lạc tối nay. Tôi vô thức hỏi lại cảnh sát. Khoảng cách chúng tôi báo cảnh sát, thời gian đã trôi qua lâu như vậy rồi, sao cảnh sát vẫn chưa đến? Nhân viên tư vấn thở dài nói. Đó là lý do tại sao tôi nói rắc rối lớn. Tôi sẽ kéo một nhóm để thống nhất với các bạn nhé. Mọi thứ có thể không đơn giản như tôi nghĩ. Nói xong nhân viên tư vấn cũng cúp điện thoại. Rất nhanh trong WeChat của tôi lại có thêm một nhóm nữa. Ngoại trừ tôi và người hướng dẫn, chỉ còn lại 208 Lưu Tiểu Mai, 209 Lộ Giao, 211 mấy người này rồi. Cố vấn viên là người đầu tiên gửi tin nhắn bên trong các bạn học. Bây giờ bạn có thể liên hệ với nhà máy để đăng ký. Điều đầu tiên tôi muốn nhấn mạnh là các vị nhất định phải đóng cửa sổ. Sau khi nói xong câu này, hắn mới nói ra những chuyện lạ mà hắn gặp phải. Tôi biết mọi người đều có thắc mắc. Tại sao cảnh sát thực sự liên tục tự xưng sẽ đến điều tra cuộc gọi của cảnh sát, nhưng điều kỳ lạ là họ chưa bao giờ. Và tôi đã phát lại 110 nhiều lần rồi. Nếu vẫn nói sẽ gửi người, nhưng gần như vô dụng. Tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng các bạn học khác từng người một mất liên lạc. Tôi có một cái không tốt lắm. Chúng ta bị kẹt rồi, có thể là một cái gì đó giống như một con ma đập vào tường. Có lẽ người nói chuyện với tôi không phải là cảnh sát. Lộ Giao cũng lập tức nói ra là những gì tôi vừa nhìn thấy trong khe cửa của Nhiên không phải là người. Tôi biết là tôi không có cái thứ đó. Nó còn nhỏ, trông như một con khỉ. Thêm cái đầu của bạn, bối. Không phải bạn cũng nhìn thấy rồi sao? Lời nói của anh ấy, lấy hình ảnh kinh dị mà tôi nhìn thấy, hoàn toàn đúng dấu trở lại thứ tôi nhìn thấy ngoài ban công. Gần như chính xác những gì Lộ Giao miêu tả. Nói cách khác, anh ta và những gì tôi nhìn thấy có phải là cùng một cái không? Lưu Tiểu Mai hỏi tư vấn viên. Nó không tồn tại sao? Câu trả lời của nhân viên tư vấn là tôi cũng đã nhận được thông báo tin nhắn từ cấp trên, nhưng tôi vừa liên lạc với cấp trên này, phát hiện anh ta không có bất kỳ phản hồi nào. Theo đạo lý mà nói đã xảy ra chuyện lớn như vậy, hắn không thể tiếp tục ngủ. Hắn nhất định phải quay lại trường học xử lý mới đúng. Điều đó có nghĩa là có lẽ thực sự không có tội phạm, không có nghĩa là chúng ta thật sự gặp quỷ rồi. Tiểu Mai lại nói không ngừng một câu. Chưa ai trong số các bạn từng nghe nói về nó. Truyền thuyết về ngôi trường này sao? Nghe nói nơi đây trước đây là núi hoang, có sơn thần nuôi một ít anh phiêu gọi là tùy núi, thân thể như con khỉ. Truyền thuyết là trường chúng ta bắt đầu xây dựng, phá hủy đền thờ trên núi. Không có giới hạn,
đôi khi có thể ra ngoài làm hại người. Trước đây cũng có tin đồn có người bị rớt chớp. Hắn cũng không có pháp lực, chỉ có thể làm một số đơn giản, đập tường và kiểm soát linh hồn của người chết để họ mê hoặc người sống. Cái này có vừa không? Đó là căng thẳng gửi tin nhắn bừa bãi. Còn có nguyên nhân Hải Di lừa dối chúng ta nữa. Sau khi nghe lời giải thích của anh ấy, tôi sợ hơn nếu là gặp anh Phil. Nếu thật sự có thể, trong linh hồn của người chết, thậm chí còn có những rào cản như ma đập tường. Chúng ta làm gì đây? Cố vấn đã đưa ra câu trả lời. Xin các bạn đừng sợ hãi. Đừng bối rối, nhất định phải kiên quyết khóa cửa ra vào và cửa sổ, cho đến bình minh. Có lẽ mọi thứ sẽ ổn thôi. Vâng, có lẽ đó là cách duy nhất chúng ta có. Kể từ đó, cảnh sát cũng không đến. Tôi lại gọi 110. Mọi thứ đều bình thường. Nhân viên tổng đài cũng rất lịch sự hỏi số điện thoại của tôi. Có nghĩa là sẽ có cảnh sát đến nhà điều tra ngay lập tức, nhưng không bao giờ. Tất nhiên, cũng không có gì ép buộc gõ cửa nhà chúng tôi. Chúng ta bị quỷ núi tấn công. Đây dường như là sự thật của đêm nay. Chúng tôi rất sợ hãi, chúng tôi không thể ngủ được, luôn nói chuyện trong nhóm để động viên nhau. Thành thật mà nói, có người đi cùng không giống nhau. Tôi cũng dần dần không còn sợ hãi như vậy nữa. Thời gian trôi qua, đã hơn 2 giờ sáng rồi. Vài tiếng nữa, có lẽ mọi thứ sẽ thực sự được giải quyết, như một giấc mơ. Đây là một đêm vô cùng dài, đặc biệt là thao tác của Hải Di thực sự mang lại cho tôi rất nhiều câu đố. Hắn ta còn nói gì nữa? Nhất định phải mở cửa phòng ngủ. Nhìn thấy thời gian sắp đến, không biết tại sao trong lòng tôi lại dâng lên một tia lo lắng. Thế giới này thật sự có anh Phil sao? Thế giới chẳng lẽ không ảo tưởng sao? Trong đầu tôi lặp lại giấc mơ Hải Di tìm tôi. Đột nhiên nghĩ đến một chút có vấn đề. Lộ Giao hẳn là không biết tôi từng ở ngoài ban công. Đã thấy gì? Bởi vì lúc đó nhóm của Hải Di, không phải các bạn học bên trong đều là bạn học giả. Lộ Giao thật sự lúc đó anh ta không có trong nhóm. Có lẽ hắn cũng không phải là Lộ Giao thật sự. Hơn nữa, nhóm bị giải tán. Sau, tôi cũng không nói chuyện này với ai nữa. Còn Lộ Giao này thì sao? Sao hắn lại biết? Ngoài ra, tôi cũng tìm thấy một điểm kỳ lạ khác. Lưu Tiểu Mai hẳn là cũng không biết. Hải Di đã lừa dối tôi phải không? Bởi vì tôi chưa bao giờ nói với anh ấy. Theo nguyên tắc, họ cũng không có bất kỳ kênh nào để biết. Đặc biệt là chuyện tôi nhìn thấy anh Phil ở ban công. Nhưng họ lại nói rất tự nhiên. Chẳng lẽ họ cũng có vấn đề sao? Càng nghĩ về nó, tôi càng sợ. Để có thể tìm thấy đơn đặt hàng của bạn, tôi bắt đầu làm lại trang vô lý này từ đầu. Đầu tiên là Trương Lệ gửi một thông điệp. Tin nhắn này bắt đầu cả đêm. Nhưng anh ta xuất hiện rất vô lý. Và Tử Hàm. Vậy thì anh ta không cần phải gửi thư cảnh báo như vậy để phơi bày bản thân, không phải sao? Nếu là suy luận núi sông lúc này, vậy quỷ nối là muốn người mở cửa mới có thể vào hại người. Anh ấy gửi tin nhắn như thế cũng này đang tăng cường cảnh giác của chúng tôi phải không? Bất kể loại suy luận nào cũng không hợp lý. Tin nhắn này có thể mang lại cho tôi chỉ có một kết quả, đó là để tôi khóa chặt cửa ra vào và cửa sổ, không ra khỏi nhà. Những điều kỳ lạ xảy ra từng cái một, bao gồm cả cố vấn. Cho đến bây giờ tất cả mọi người trong nhóm này, tất cả đều nói với tôi về điều này. Khóa cửa sổ, đừng ra ngoài, ngoại trừ một người, Hải Di. Lúc này tôi bắt đầu coi trọng những gì anh ấy nói. Tôi nhớ cuộc điện thoại cuối cùng anh ấy gọi cho tôi. Hắn nói hắn không có nhiều thời gian, sau đó vội vàng nói rất nhiều lời. Trong đó có một câu là nội dung bị tôi bỏ qua. Bạn không có gì để dựa vào. Tôi không có gì để dựa vào sao? Nói thật ra không có vấn đề gì. Bởi vì dù là 110 hay cố vấn hay bạn học, không ai trong số họ thực sự giúp tôi. Ngoài các sự kiện của họ trong vụ việc. Người đâu? Người thân và bạn bè của tôi, ít nhất là bố mẹ tôi. Tôi mở sổ địa chỉ, tìm thấy điện thoại của bố tôi. Gọi ra là số trống. Điện thoại của mẹ tôi gọi đi cũng là số trống. Tôi bắt đầu hoảng sợ. Tôi nhớ là tôi có bố mẹ. Nhưng điều này, sau khi không thể gọi điện thoại cho họ, tôi đột nhiên quên mất khuôn mặt của họ. Có phải không? Thế giới này thật sự không phải là thế giới thật sao? Cho nên ở đây chỉ có một mình tôi là người sống. Tôi bất lực. Những gì Hải Di nói có lẽ là thật. Tôi từ trên giường xuống xem. Cả đêm, hắn đều như từng đồng tường sắt giúp ngăn chặn nguy hiểm bên ngoài. Nhưng hắn chỉ là một cánh cửa gỗ bình thường mà thôi. Hắn đâu phải là đồng tường sắt. Hắn thật sự có thể cách ly nguy hiểm sao? Hay đúng như lời Hải Di nói, hắn đang ngăn cách tôi với thế giới thực. Tôi từng bước chậm rãi đi đến cửa ký túc xá. Bởi vì thời gian đã đến 2:50 rồi. Nếu những gì Hải Di nói là thật, vậy thì tôi sắp hết thời gian rồi. Tôi đặt tay lên nắm cửa, nhẹ nhàng xoay. Mở khóa thì mở một chút, cửa chỉ một chút thôi.